Ờ, vừa reset xong, reset lại xong vừa thấy hơi giật. Có vấn đề gì về âm thanh game hoặc là tiếng mình nói thì mọi người comment trên bình luận nhé. Ok, giờ mình đã tham gia vào cái bữa tiệc dành cho những cái nghệ sĩ ở thành phố này. Thì mình có optional mình sẽ làm là tham gia vào các cái trò tiêu khiển trong cái lễ hội này. Gì đấy? Em mời món gì đấy? Do you feel taking a bath? Hỏi mình có sợ đi tắm không? Mình không sợ. Mà ở bẩn à. Go on, Geralt, be bold. Show us the artist in you. The paintballs, cast them at the canvas. Sẽ thử tham gia một cái trò chơi xem nào. Trò gì đấy? Ở đây cái túi gì ấy? Mấy màu liền. Yet another. Đặt lên à? Paradigm manifested. Màu à? Gì nhỉ? It's obvious. It represents transgression in its purest form. Ném màu lên cái tấm bạc này. Có màu xanh à? It's not a landscape, you pleb. It's a manifestation of the man's soul. Màu khác. Cái màu luôn đi. Come, let's look in the others. Crimson oxblood. Full sensory garden. The composition takes shape. Yes, it's sure to be a masterpiece. Please do not disturb. Hết à? Tím. Quite the noble color. Splendid. The sky over Toussaint before the storm. Or a deep. Voila! Fine. Now, allow me a moment to ponder. My appraisal? The painting depicts spiritual dualism. The continual battle between good and evil. And defiance. Oh yes, that's him all right. Good versus evil. The dualistic nature of man. And defiance. Xem mình định vãi trưởng. It must be some famous idea. Such talent. Exceptional tree. Có trò gì trong này? Needs I remind you, it's not what it is. Pretentious. I was prepared for all sorts of criticism. Blah, blah, blah. Avant-garde, schmaffant-garde. It's all about two things. Coin and copulation. Đó, trò gì trong này? À, ở đây ngoài này.
này True talent tastes like the grape. gì? The great wine. Wine by the barrel, wine by the crate. Wine is my lover, my master, my mate. Không này say rồi, thì nên say rồi. Nó làm gì? Sure to be in one of the alcoves. Such talent. Exceptional, true. Cái này Would kiểu you khác. ever love to meet Your voice as you've made no effort to understand. It's a metaphor of the constant struggle for power and influence. I shall go there. Or perhaps what else do they think of? If they can't agree, you have to cut the line. And you, constant struggle. Cấp. À, đây. Kéo. Diễn hơi sâu, không? Hết rồi. Have you not heard the news? Have I not heard? It's on everyone's lips. 4 events in one night. The theft of the... Tám tơi. I'm sure you understand. Có gì cái ông kia này ngồi trên tấm thảm. The mage. I believe he's casting spells. Nhìn vào su kia có vẻ ông ấy đã phù phép gì đó mà vừa nói với mình. Ghê quá nhỉ. Đến là được cá heo. How beautiful. The dolphins. That is no ordinary illusion. The man is a true artist. Impressive. Rất là ấn tượng. Mẹ cái này. Phải chưa? Đấy. Này cầu nằm bên trong này. Tiếp xem. Look, lanterns. They say releasing them brings good luck. Cái lồng đèn lồng đèn đây cái lồng đèn này thì sẽ đem lại nhiều may. Fine. Let's give it a try. Never suspected you believed in such things. May rồi. Rồi sao? Được à? Nữa. Từ thang sách cả. Here's Hay. Absinthe, the preferred hooch of artists. Careful, it packs a pretty powerful punch. I've built up a pretty powerful resistance.
brother. Đi tìm có cái BD object hoa trên mái tóc. Blah, blah, blah. Avant-garde, schmaffant-garde, it's all pretentious. I was prepared for all sorts of criticism, but blah, blah, blah. Pretentious. I was prepared for all sorts of criticism, but pretentious. Cái So much time I spent polishing that one-man play. And Countess de Safel was there, that's the word. Blah, blah, blah. And pretentious. I was prepared for all sorts of criticism. It's an outrage. Cecilia never should have performed tonight. You should have. It seems someone decided otherwise. That someone knows nothing of truth. We are busy. We wish to be alone. Please, leave. We are busy. We wish to be alone. Please, leave. As for that style, I'm sure you understand. There are a great many highly qualified candidates. Then I shall have to convince you your ample generosity would be best invested in me. And how do you aim to do that? I shall arrange a private performance after the soiree. Ah, my dear. I sense you've a knack for persuasion. nha. Cái kia bà cũng là em cái chiếc dành cho anh. But are you sure it's an original? My employer swears it. Besides, have you not heard the news? Have I not heard? It's on everyone's lips. 4 duets in one night. The theft of the century. Please leave. This is a private alcove. Đĩa. Đây là cái phòng riêng. Anh đi ra. Cecilia never should have done. Đây. Nhất. Sure you understand. There are a great many highly qualified candidates. Then I shall have to convince you. Need I remind Đó. I shall go. Or perhaps I will. You must throw off the manacles. Venture on the bounds of accomplishment. this painting, it's rather... It's very... Bloody colorful, that's what. Đây rồi. Anh nóng. Phải tạm dừng. Lại. Không chết. Khóa kênh đấy. Khóa cảnh này đã. Do not disturb! Shoo! Shoo! Không được. It's the right flower.
Đây là chính là bông hoa này đây. Of course it is. A Kaviri Rồi. orchid lends just the right contrast to her complexion. Need to talk to your model. It'll only take a minute. Của anh chỉ To có me? vài phút thôi. Lie still. You may speak, but for Nằm đấy. love's sake, do not move. Đừng di chuyển. Có thể đừng nằm đấy và nói chuyện mà. Need I remind you that neither did you? Wow. Impressive portrait. Tranh rất I là đẹp. know the style, the stroke. This is Cái Dorian kiểu vẽ Velez. này đây là The Doris. gracious lady has heard of me. I've Cô heard cao Anna quý ở đây sao biết Henrietta tôi vậy? herself wished you to Tôi đã paint nghe her tuổi portrait Anna once. Harita đã nhắc At tới one point, người the họa sĩ palace này. chamberlain even wrote to me, but alas, ultimately refused my terms. What was the matter? When he learned I only ever paint nudes, he severed all contact. He said he would not dare offend her illustrious highness with such a proposition. I've always longed to paint her. Such a shame. I think you may still get your chance. Đây, vừa chỉnh xong âm lượng của đầu vào game với cả tiếng nói, phải như là game hơi to. Mình sẽ hỏi We là came here to meet you tôi tới specifically. đây để gặp cô, To meet me? gặp tôi ư? Why? Nhưng tại sao? Centurion Noble you came here with. Wanted to ask you about him. Sintiran tới Centurion đây Noble. gặp nói chuyện với cô. You must Nhà văn think I'm Sintiran. Cecilia. Ý anh là Orchid Cecilia, confused me. I có told phải là you cô not không? to move. Cô làm tôi có vẻ As she bối rối. concluded her performance, Cecilia tossed the flower into the crowd. I Không, caught it. tôi chỉ tới đây và But xem vở I diễn của did see Celia the thôi. novel. Và cô ta ném cái Really đóa hoa like này. to talk to him. Cô What did cầm he lấy. look like? Like many here. Tall, dark, masked. Know where he might be now? He gave Cecilia a small gift. Ta đã đưa cho Celia A một cái món heart-shaped quà nhỏ. box. Then Và they cái strolled off hộp together nhỏ. towards the refreshment tables. Excuse me, madam. Xin lỗi. Monsieur, I cannot Quý ông work quý bà, like this. tôi You không thể làm must việc với như thế leave này. now. Hai người có thể đi được không? Ngay bây giờ. Thời dài cảnh. Về qua cảnh nóng rồi. Bật lại thôi. Thì vừa rồi ta đã tìm thấy người tưởng như là Cillian mà đã không phải, chỉ là một người tới đây để tham gia cái buổi trình diễn này thôi. Và cô ấy là xem buổi biểu diễn của Cillian, và Cillian có giật cái đó hoa tím ở trên đầu và đưa cho em xuống khán giả, và cô gái này đã cầm lấy và để lên đầu. Thì cái này có nói là có một người đàn ông đen, cao, tóc đen và đội mặt nạ giống như bất cứ một người khác đã đưa Cillian đến một cái đưa phòng riêng ấy, đưa cho, và có đề nghị đưa cho một cái hộp nào đó. Nên chúng ta cần lần theo dấu vết để tìm Cillian. Thì đấy, cái gì đỏ đỏ sao? Lui ra không ấy? Did you say something? À, Beyond the bounds of accomplishment. Love letter penned on a napkin. Look, cái bức thư tình. Laura, người yêu em mãi mãi, Fabienne. Oh, my amour, my sunbeam flittering across the firmament of my life. Trickly efforts. It is irreverence to the work's ultimate meaning. Such talent. Đấy. hit a fistech. Artist's way of numbing their existential pain. I do not even wish to comment. Cái gì vậy? Bát. Bát này chứa cái món ăn gì đó đặc biệt là chuyên dành cho
nghệ sĩ. Empty heart-shaped box. Cecilia must have left it behind. Đây Looks like it held a đây. flask of perfume. Đây cái hộp A đây. gift from the Cintrian, I imagine. Scent still hangs in the air. Let's follow it. Hộp trái tim. Và Cillian có vẻ đã mở cái hộp đấy ra rồi, và trong này nó có đựng kiểu loại nước hoa nào đó. Vẫn còn đang vương vãi đây. Chỉ vì đây. Mình sẽ lần theo cái mùi này để đi tìm. It is irrelevant to the Đâu rồi? Dẫn đi đâu? It's very Bloody colorful, that's what. ignorance. Dẫn ra chúng ta tới cái mua thả đèn lồng đây. Tới một cái căn But phòng. what if it hasn't come? He'll definitely come. Don't worry, How can you be so sure? brother dearest. Ta tới một căn phòng. Trust me. Căn phòng riêng. Có vệ sĩ. Sorry, only artists in the Mandragora allowed. Xin lỗi, chỉ những cái nghệ sĩ ở Mandragora mới được vào. We must consider what to do. Ta cần phải lên kế hoạch làm sao để đi qua đây. I'd recognize that Nhưng voice tôi anywhere. nhận ra cái tiếng nói đó. You must be mistaking me for someone Chắc anh else. đang nhầm tôi với ai đó I rồi. served 15 years in the Phục vụ 15 palace. năm trong cung Your điện. Grace, I'd Nữ not hoàng mistake you for không anyone. thể nhầm được bà với ai. Nào, im lặng. Incognito. On Và state chúng tôi tới đây có lý do. Yes, Your Grace. How may I serve? Vâng, thưa nữ hoàng, tôi có thể giúp gì được cho bà? Nhất là không được nói với ai chúng tôi I tới hope đây. we can count on your discretion. Of course. Nhiên, I shall be silent im as lặng. the grave. người chết. Anh có nhìn thấy Cecilia hay không? Looking for Cecilia Bellant. Seen her? She's in her dressing room, Bà ta đang ở where she trong went thay with a đồ, nobleman. nơi mà They cô ta clearly chờ đợi một nhà thơ. drawn to each other. Hai người có vẻ rất What là did the cuốn man với nhau look đấy. like? Tall, Ta trông như nào? broad-shouldered, a black Cao, beard peeping vai out rộng, from under his với mask, cái and he spoke with a foreign râu accent, đen a drawl dài of dưới sorts. lớp mặt nạ. That must be him. Chắc là hắn ta We rồi. must get to the dressing room. Ta cần phải đi Quick. vào cái phòng Yes, thay Your đồ. Grace. I'll take you. No, Vâng, thưa stay nữ here. hoàng. Anyone Sẽ tries đưa to bà đi. flee, you Không, stop them. anh ở đây đi. Understood. Có ai tới thì anh sẽ báo hiệu để cho chúng tôi. Quickly, upstairs. Lên gác. Vội thế. Đây, mùi hương dẫn vào cái cửa bên này. That must be Cecilia. Đó chính là Sicilian đúng không? Đỡ mẹ cổ rồi. No pulse. We're too late. Có He, cử động gì he cả. slit her throat. Ta đã The brute. cắt cổ cô ấy. Tàn bạo. Didn't go out the door. Guard would have không noticed. chạy ra bên Might ngoài. still be somewhere here. Thế thì người You bảo vệ must đã biết find thấy him rồi. before he harms another. Hãy tìm thấy I em shall ta trước alert khi hắn Oriana. hại chết At người khác. once. Tôi sẽ She cảnh should báo bring her Oriana. swami to a close. Tôi Shouldn't sẽ split up. Geralt, I will đóng be cửa fine. cái buổi. Go after that buổi rogue. tiệc I này. shall fetch help. Geralt đừng đi. Geralt bảo là cách nhau ra, nhưng mà nữ hoàng bảo yên tâm đi, em lo được mà. Kinh phải chưa? Cắt mẹ cổ. Đồ. Em xem có đồ gì không. Rất nhiều đồ ở đây. Xem khám nghiệm. Killed her and went out on the balcony. Hắn đã giết người phụ nữ này. Đi ra cái ban công. Vết tay, Bloody handprint. dấu tay It's his. của tên sát nhân. Tore down the door. Made a platform. Clever. Must be pretty strong too. Gỡ cái cửa kia ra, nối giữa hai cái ban công này tạo thành một cái đường đi. Broke the flower pot when moving the door. Then stepped in the soil. Làm rơi cái chậu hoa và dẫm phải cái Footprints đất ở trên đấy và made tạo by thành soiled cái dấu chân. boots.
Must have climbed this ladder. Đây, trèo trên cái cầu thang này. Đâu à? Đây rồi. Could still be here. Need to stay alert. Ta vẫn có thể ở trong này. Cảnh giác. Đập vỡ gương này. Smashed mirror. Someone crashed into it hard, then sank to the floor. Máy đó đã va chạm mạnh vào cái gương này và có cái vết trắng trắng dưới này là ngã xuống. Tí đồ, lấy tí đồ. Xin tí đồ nhá. Bloodstains. Vệt máu. Này nó bị chấn thương, có vệt máu ở đây. Đây. Links of a snap chain. Jewel must have been on it. Cái vòng cổ. Vòng cổ. Có vẻ như tiếng tôi nói vẫn là hơi bé. Tăng lên thôi. Ok, tiếp tục nào. Vừa chỉnh âm xong xem có cái âm lượng có ổn không. Cái hộp Jewelry box. Hộp đựng. Box busted. Hình như là hộp đựng cái đồ trang sức, cái dây này đây, chắc đây. Đây là cái mặt trang sức đây. Đồ trang sức rất là có quý, có giá trị. Có dấu vân tay, có dấu tay máu trên đấy. Chắc là kẻ cướp đã vào đây để vì cái này. Và nó lại cái dây đeo này lại đứt ở bên cạnh, chứng tỏ có vẻ như là có cái việc đánh lộn ở đây. Có vẻ như là vậy. Xem có dấu tích gì nữa không à? Rất nhiều đồ. Cái nến này bị lệch sang một bên. Sconce is bent, smeared with blood. Someone tried to grab it. Dấu máu ở trên cái nến này, có vẻ như là đó đang cố gắng mà lấy cái đế nến này ra để căng nhau. Blood on the window frame. Someone climb out, fall out. Dấu máu ở trên bệ cửa sổ của ai đó đã trèo ra. Ngã hay sao? Looks valuable, but it's not what he came for. Nó là một cái vòng cổ khác nhưng mà nó lại không bị đánh mất. Không phải cái thứ mà hắn tìm. Knocked over, turned toward the room. Dấu mực. Mực ra bị đánh đẩy về một hướng. Đây. Canvas is cut. Somebody took a knife to the painting, looks like. Vết chém bằng dao. Gì đây? Cái dao đây, con dao đây. Hunting knife, richly ornamented. Used during the fight, probably. Dao gấp. Jewel was in the box, it seems. Centurion tried to steal it, but someone got in his way. They fought, struggled, that's clear. Ended with one of them flying out the window. Fall had to have killed them. Jewel's still here, though, so our Centurion must have been the flyer. Bảo vệ vào.
So, chủ bữa this tiệc. is the tracker. A witcher. Đây có vẻ là yes? kẻ lần giấu Indeed, Witcher hay this sao? is him. Vậy We anh found the ta body together. tôi đã tìm Then thấy he cái xác set chết off cùng in nhau. pursuit of the killer. Anh ấy đã đi tìm kẻ giết And người. ended up here, but Rồi I've kết only thúc ở found đây. evidence of a fight. Tôi đã tìm thấy bằng chứng Seems của the việc đánh sentry nhau. has killed his last. Finally failed this time. Shame it Và như là happened too late Cintran for đã Cecilia. kẻ giết Sinan đã kết thúc ở đây. Always told her she chose her Đã mates chết. badly. Cô ấy thật But là I tội would never nghiệp. have suspected she could arrive with a murderer. Cô ấy đã chọn một ngày rất là đen đủi. Tôi không nghĩ là I'll cô ấy alert sẽ the bị giết ở staff. đây. Have them see Sẽ to bảo everything at once. Meanwhile, đánh động we nhân should viên sit. để tìm I will tell you everything in cái full xác của detail. cô ấy. Đó mọi người có thể ở trong này. Cái đoạn Geralt tôi còn nói là có vụ ẩu đả ở trong cái phòng I đấy, caught him red-handed, đi tìm cái attempting to burgle, viên ngọc mà rifling bị tách through ra my ấy. possessions. Rồi có What vụ did đánh you do? nhau, xô đẩy Summon the và có guards? người ngã xuống cửa There và was chết. no time. I feared he'd escape, refused to give him the chance. He stood with his back to me, so I attacked. He struck his head on a picture frame as he Đánh nhau với bà struggled. này à? He was bleeding, dazed, and then he drew a knife. Đang kể lại Everything vụ việc happened đấy. very quickly then. I knocked the weapon out of his hand and pushed him hard. He... Fell out of the window. Just so. Sự việc nó là như vậy. Bà này bà ấy gặp kẻ trộm đấy, thì có thằng tên trộm đấy có khống chế bà này. Còn tuy bà này bà dãy ra được, thì hắn rút con dao ra, thì bà ấy cầm cái đế nến ấy, bà ấy vã kia thì nó choáng, rồi nó đi lầy bẩy vào đúng cái cửa sổ thì vấp và ngã xuống. None too wise picking a fight with an armed robber. Why? Because I'm a woman in a Không thông frock minh khi clad mà in đối đầu với plate. kẻ cướp mà có I can vũ take khí. care of Tại myself, sao? I Tôi là phụ assure nữ à? Vì tôi là phụ nữ hairpin à? might look like mere ornament, but plunged into an eye, it can be as effective as a blade. Thì bà ấy nói là bà hoàn toàn có thể là đứng lên và bảo vệ mình, cần phải có cái sự bảo vệ của ai cả. Bà ấy là phụ nữ. Claim the man was trying to rob you when you walked into the room? Yes, he stood over my dressing table, pouring through my jewelry. After this is my guess. Picked it up while searching. Why, that's the heart of Toussaint. Cái này là Oriana, trái tim how của did Toussaint you mà. ever Tại sao? come to have it? Oriana, tại sao cô có cái I bought trang it sức này? many Tôi years đã mua ago nó from a young lâu woman. rồi, từ một cô gái trẻ. Là mình có nghi tức là mình có nói là cái tên cướp này là nó biết cần tìm cái gì, cần tìm thứ gì khi mà vào phòng này, như khác ngược với cả cái lời nói của bà kia là khi mà bà ấy vào phòng và hắn ta cố cướp bà ấy. Vậy thì Jewel seems important. cái sức Why? này sao nó quan trọng? The heart Là is an gì? heirloom. It belonged to my family for years. Cái đồ trang sức này nó Then thuộc it về gia đình disappeared. tôi từ rất lâu I rồi. didn't think we would ever Nó đã recover biến it. mất và tôi không Seems nghĩ someone là tôi is sẽ very tìm được nó. determined to find it. The thief left his tool bag behind. Found this drawing inside it. Look, Tên cướp đã đánh rơi những cái bộ đồ nghề ở lại, thì cái bản vẽ này xem thử xem, hoàn toàn giống The heart of Toussaint. trái tim của Toussaint. Presentation's pretty faithful. Centurion must have been on a job. Got very clear instructions what to look for. Cái tên cướp này có vẻ như là được hướng dẫn cách cụ thể So it phải is tìm not cái gì. him we seek, but his employer. Vậy thì không phải là hắn Is ta, this the only lại là evidence we cái Also happened on the weapon he attacked Oriana with. Hunting gì mà hắn knife. đã tìm tới. Used to Chỉ skin là game. người Got an giúp emblem việc on its thôi. hilt. Tôi tìm thấy cái con dao This này. crest is used by the lords of Duntine. The Này present được sử master dụng of the bởi castle is a passionate Thánh hunter. chúa Our Duntine. next lead, perhaps. Một cái lãnh chúa mà rất có cái đam mê săn bắn. Có thể là cái mối tiếp theo hay sao? Duntine, lãnh chúa của vùng Duntine là cái gì? Duntine. Remember the place. Tôi nhớ cái Abandoned vùng đất này. ruin just a few years ago.
More đất bỏ recently, hoang the family's last heir, vài năm trước. Roderick, returned to his ancestral seat and restored the castle. Know any more about this Roderick? His Biết gì về tên grandfather Roderick was an này không? advisor to Queen Ademarta. The Ông family của hắn received ta, those ông lands as của a hắn grant ta for his là người service. cố Roderick is vấn quite của a nữ hoàng recluse. đời trước. He avoids society, preferring the company of a small team of knights, though the latter term is imprecise, as they seem more akin to vandals with crests on their shields. Gã Roderick này, lạ, tránh khỏi xã hội, tin tưởng, nhỏ. Oriana, everything we discussed here, hope you'll keep it to yourself. Counting on it, in fact. Word gets out he failed in his attempt to steal the jewel. His employer could run. We need to proceed cautiously. Discretion is in the interest of us all. I'll not ask what this is about, just as I expect not to be troubled about it again. By anyone. Forgive me, Madam Oriana, but might I have a word? You must excuse me a moment. Phép tùng lát. Việc riêng gì đó. Việc cô nghĩ sao về Oriana? Oriana, any thoughts? Few make me feel awkward, but in her presence, I sense anxiety, discomfort. Oriana khiến hài lòng, chịu nào đó. Oriana, cái bút vẽ này có The gì? drawing. It's on the same type of paper the victims' names were written on. Drawn with the same ink, too. Seems the work of our blackmailers. Who were not only behind the beast's murders, but also stole the Son Real and sought to steal the heart of Toussaint. Look, the wine, the jewel, both tied to you intrinsically. Coincidence? Not something I'm willing to believe. Worried about one thing. That somewhere at the end of this scheme, plan might call for an attempt on your life. It could be something else altogether. Phải vừa dùng cái rốt bảo là cái My sister, đá quý. Siana, might be among the schemers. She left court when we were children. My parents banished her from the duchy. I've not seen her since. Bố mẹ là vua và nữ hoàng banish là lưu đày ra khỏi quốc và không gặp chị mình từ đó. Giải thích lại từ đầu là vẽ đá quý cùng bản mực giấy tôi cũng thiết kế cũng như là cái quỳ giống như cái lá tên là thư cái tên những cái nạn nhân ấy, phải có sự đây khi mà vẻ là cái người mà ăn cắp cái thang này là cũng là một người mà ai đi giết khác, 5 cái tên ở trong cái lá thư ấy. Trùng hợp ở đây khi mà cái người đứng sau việc này lại
Nguyên nhắm luôn nhắm tới Hoàng rượu đến cái nữ trang chỉ dùng cho hoàng tộc và tới trực tiếp tới Hoàng còn nói chị mình có thể là bà ấy, người mà đã bị lưu đày đi khỏi cái vương này từ rất lâu rồi khi họ còn nhỏ. Vậy thì tại sao What did your sister do to get banished? Sienna đi was Sienna cursed. rủa Parents run afoul of some mage? mẹ No. của pháp sư là sao? Không, She was born at an inopportune moment. ấy They chị said ấy she đã was đẻ touched ra by trong the cái curse of the Black việc rất là Geralt, biệt. is it true? Can an Nhưng mà- individual be evil because they were born during the wrong lunar phase? Could be the case. đẻ ra Could also be because they were treated like lepers from birth. Isolated, prodded, ostracized. Couldn't have had it easy, Sienna. She was angry at the whole world. She felt inferior, felt pain, though she masked this with confidence, arrogance even. She could also be cruel at times. I recall one such situation. She persuaded Cedric the Coolbird that she could see the future in her dreams. We were children, and Cedric's brother was smitten with me. It was an innocent childhood crush. Sienna knew of it. She told Cedric of a dream she had had, that he would die at the hands of his own brother. Cedric stole his father's sword and killed his brother. She destroyed 2 lives with a prank. Cedric mourns to this day. In the end, they forced her to leave the palace. A decade passed. More. I've missed her terribly since. cái đoạn vừa rồi nhanh quá là tôi kịp tới đọc từ đâu. Nghĩa là người chị Hoàng đẻ ra thường thôi cả, nhưng mà người lại nghĩ rằng ấy bị lời nguyền, bị đẻ mà rồi nên nhỏ với nhỏ thường thôi. Anh em Cedric, về chị của Hoàng thì hơi có khác một chút. Bạn nghĩ rằng vì lời nguyền như vậy thì mình khả năng là nhìn thấy trước tương lai trong những mơ. Trong một lần thì là anh em Cedric là giết ông, bà ấy nhìn trong giấc mơ. Vì lý do đó mà anh em Cedric biết ra là như vậy. Và gia đình mà đuổi chị, 2 chị em càng khăng khít. Bây giờ chị của mình Think your sister might be involved? Why? sẽ You see- tham gia không? Tại sao? I recall her always being rather possessive, throwing jealous fits if I had something she didn't. Here, that's normal for sisters. Rivalry. True. I suppose I gave as good as I got. There are times I miss that very much. The wine, its theft was the first clue. That's very much like her. She always did enjoy stealing my toys, but I grew almost certain when I saw the heart of Toussaint. Sienna received it from father as a gift. At the time when my parents thought of her as but an ill-behaved little girl, someone wanted some of my wine. The same someone ordered our family jewels stolen or recovered. It's my sister. It must be. A fallen princess satisfying whims, going after lost luxuries? Could be right. Your mission has gained new import. You must go to Duntine, and if Sienna is there, you must find her. No matter what she did,
She is not to be harmed in any way, shape or form. You must make sure of that. Hoàng thì có nói rằng là cái hành động Hoàng thì ghen tị với những gì là bà ấy bị biệt đối xử, rất là thèm thuồng khi mà Hoàng có là những cái hành động như là đi cướp rượu và cướp nữ trang, thể hiện cái việc rất giống những gì từ nhỏ mà chị của nữ hoàng luôn ăn cắp đồ chơi, chịu về cái những gì có. Nhưng mà nữ hoàng thì giao cho mình nhiều khác nữa, và bây giờ cái vụ án giết người theo một cái cách khác. Em chỉ đảm bảo đây, đảm bảo không có một cái xước gì người đấy gặp được. Chẳng bị không thể. Can't guarantee her safety, unfortunately, especially if she's one of those responsible for these crimes. Witcher, that was not a request. Chưa được. Your Grace, Chưa. Geralt, I'd like to introduce... Regis! What a surprise! Yes, I had no idea you were in Beauclair. And this is... Đây à? My very dear friend, Detlaf van der Erete, Detlaf. an arrival from Nazaire. We are lending our combined resources to the Witcher's hunt. Ah, yes. Splendid. What? But why are you here at Oriana's? They came to pay me a surprise visit, so I invited Regis in for a glass of wine. We've known each other for... Rượu. ages, literally. Rất lâu rồi. Witcher, I hear you know Regis too, even that you are friends. Anh ấy cũng là bạn. Không. Seems surprised. Why? Sao? I never would have suspected Regis to find common ground with a Witcher. Don't be fooled, dear. Geralt has many merits. He merely hides them from the world very diligently. You said you're both aiding him with his contract. It involves the Beast of Beauclair, I suspect. Master Witcher, maybe you could satisfy my curiosity. What's it like going toe-to-toe with a monster, knowing you've only two options, to kill or be killed? Despite what you might have heard, I don't lunge at every monster I see sword in hand. Talking gets the job done for some. I wonder what a monster might have to say to you. It might want to apologize. My word. For what might a monster wish to apologize to a Witcher? For killing. Though at times there is no choice, when loved ones are at risk and require protection. Same as humans. Put them in that situation, they'll kill too. You understand this? It must be why you and Regis are friends. If I understand you correctly, you would rather help a monster than kill it. If possible, yeah. Or at least try. Enough about the Witcher trade for now. Regis mentioned you come from Nazaire. I spent time there as a child. Fond memories? It was wonderful. I was positively entranced by the land's fashions. Deep-cut dresses I found most fascinating. I believe we're running short on wine. I should go to the cellar, bring another bottle. Let me Tôi hết rượu rồi. When I Để help đi tìm rượu Regis, cho mọi người được không? know your Để tôi wine đi. a lot better than I know mine. Đúng Regis. We shall return forthwith. Tôi sẽ quay trở lại ngay thôi. Thế là đoạn hội thoại vừa rồi thì thằng Detlaf có đá đều. Không phải là đá đều, tức là nói An cả nói exceptional tránh. conversation, don't you think? Vampires, a Witcher, and the Duchess of Toussaint. My. Thật là Highly hay exceptional, ho. Regis. Khi mà có Wanted to talk to you in chưa private. You có crazy Magazine mà bringing có Detlaf cả here? Geralt, allow me to explain. No, anh dám let me đem Detlaf explain. thì sao? He's Để tôi giải thích. dangerous, and you were gonna watch Không, him. hãy để But tôi. that is precisely what I'm doing. Detlaf believes you'll succeed in your task, and he'll not need to kill anymore. That is, not until he gets his hands on the men who kidnapped his Renner. Tức là
Mình biết đấy là Deadlaugh, tức là con quái vật giết 5 người ở cái vùng này. Tuy nhiên thì trong đoạn hội thoại vừa rồi thì giáo Rihanna có nói rằng là những Witcher và quái vật thì chỉ có giết hoặc là bị giết mà thôi. Thì tại sao Witcher không lại không ra tay? Thì mình có nói là mình không phải mình có nói mà Deadlaugh có nói tới cái việc là con quái vật tới đây là để xin lỗi cho những cái việc hắn làm với những người hắn đã giết. Thế thì những cái gì mà hắn làm là đều có người giật dây cả, đều vì một mục đích là giải cứu cái người mà hắn yêu thương. Thì mình có lựa chọn được đấy ấy, thì mình có lựa chọn là cũng giống như con người, nhưng mà bị đẩy đến cái bước cuối cùng phải lựa chọn thì cũng sẽ giết thôi. Tuy nhiên là mình vẫn chưa tin tưởng Deadlaugh và có hỏi Regis bạn mình là tại sao anh lại đưa Deadlaugh tới đây. Thì Regis có nói là Deadlaugh tin tưởng Geralt là một người có thể làm được cái nhiệm vụ, có thể cứu cái người yêu của Deadlaugh bị bắt cóc, thì qua đó là khiến Deadlaugh không phải đi giết người nữa, không phải đi hạ sát ai nữa. Thật sự là một cái việc ngẫu nhiên khi mà anh tới đây hay sao? Guessing it's no accident you two stopped by. It would be quite some coincidence. Có vẻ như nó No, a beautiful little bird told us. Không phải, mà chỉ có một con chim nói với chúng tôi. Oriana. Ta anh biết cô ta. Để tin tưởng được hay không? I met her years ago. Cô ta vài năm trước khi tôi gặp anh. Trước khi cô ta ở lại ở Clear. I can't begin to tell you in how long. Cái câu chuyện tôi gặp Oriana có thể rất là dài. Tôi có thể kể được bây giờ, thì tôi sẽ kể cho anh về cô ta vào một ngày nào đó. Tôi đã biết cái kẻ tống tiền ở đâu rồi. Lâu đài đắt là gì đó quên mất rồi. Thật là tốt, chúng ta phải đi tới đó. Nữ hoàng có thể thấy cô chị gái đã mất tích từ đây rất lâu rồi. Để cô ta đã liên quan tới cái việc cái người tống tiền. Mean to say we can't breathe a word of this to Deadlaugh, who wants revenge above all else. Geralt, you must trust me. I've got a way with... No, Regis. Can't risk it. Gotta keep Deadlaugh here while I go to Duntine. Alone? Alone. That way I can make sure neither woman will come to any harm. I hope you know what you're doing. Fine. I shall see to Deadlaugh. Good luck, my friend. Thế đi đến cái chỗ người chị của nữ hoàng của mình. Và Regis phải giữ chân Deadlaugh ở đây và không nói gì cả. Để sẽ gây nguy hiểm. Contrary to what common folk believe, choosing a wine is not nearly as easy as it might seem, especially a wine to be served to two exquisite ladies. Regis, gallant as ever. Gallant. I regret all the more that I shan't finish the second bottle with you. Duty calls. Your Grace, always a pleasure. I thank you for your help. It's been invaluable. Geralt, will you see me out? Geralt, anh đưa Tiêu đi về chứ? You have exceptional friends. This Deadlaugh, an intriguing man to say the least. Là người đàn ông rất thú vị khi việc nói chuyện. Ta có nói chuyện nhiều. Don't know him too well. Không. He say much about himself. Không hiểu anh ta lắm. Anh ta nói gì nhiều không về bản thân mình? But I have a good sense of the true nature of those I meet. I'd not survive a week at court otherwise. So what's his? Sensitive, sad. Rất là he carries within him the weight of a terrible tragedy. He is a good man, but lost, which is why he comes across as grim. Bị thiếu sót rất là nhiều trong quá khứ. Thế nên là anh ta luôn luôn mang cái bộ mặt rất là Didn't expect the evening to end like this. Neither did I. But I have not drawn you out for a romantic stroll. I wish to make certain you know what you are to do. Gotta go to Duntine. I've decided my guardsmen will support you.
You will meet them at Count Across Mill. It stands along the Saône Retour River, near the Cockatrice Inn. Captain de la Tour and his men will await you there at midnight. You shall storm the castle together. Nữ hoàng có gửi một cái đạo quân để đi cùng mình tới cái lâu đài Nantine đấy. Là Storm rồi là 7. Đài đấy lúc luôn. Ok. Thay đồ rồi. Đen huyền bí à. Cân nặng. Về cất đồ đã, về nhà cất đồ đã. Đi tôi lấy bom. Xem một quét. Ở Hunger Game này ra. Làm thế nào? Cụ mới xem nào. Đi tìm chuyện về đồ. Tưởng nhiều. Even a horse drops if you ride it with a constant gallop. Tăng này. Không. Tế bào này, tế bào xanh này để vật. Nâng cấp skill rồi. Đây, vào mà anh ơi, chưa đến vàng anh ơi. Nghe ổn không anh? Anh Hưng, to. Xe nào đi được chưa? Xe ngon nghẻ chưa?
Đây, năng khi mà sử dụng cái dấu hiệu art, khả năng 25% đóng băng được đối phương. Cái đối tượng bắn ra ngoài hoặc là bị băng chết ngay lập tức. Cái đối tượng mà không băng 32.000 đam. Khi mà sử dụng ma thuật thì cái nhận thêm đam về kiếm. Đó. Kỹ năng mà xanh. Tăng khả năng trăm. Add line. Bạn sai like đi lượn ạ. Đèo tiếng không anh ơi. Làm giấc. Theo bạn sai đi thích không anh? Đấy. Quên mất. Cái gì kìa? Nhà cũng rất tư. Sir, we received a shipment of wine from the Bellegarde vineyard, I believe, with kind regards from Madame Matilda and Monsieur Liam. I had the barrels unloaded and stored in the cellar to the right of the entrance. Thanks. Take a look when I have a moment. Bạn cho. Splendid. I was told to... Starting to really like this place. Maybe we should keep going, refurbish some more. What do you think, BB? As you wish, sir. Feels like... With the utmost... Starting to get into... Cái rồi. Thảo dược. Dùng thêm thảo dược. So, sometimes I have to brew a pot... Well, you're in luck. 2.000. Good idea, Bart. The idea... Đây, tiền đây. Will you be needing anything else, sir? Không. Thôi. That's all for now, BB. Đây, những bộ giáp. Rồi trong... chính của game. Cách đây. Tiếp em. Đẹp. Bao tiền đấy. Bếp thì có bà Madeline. Cách là bếp ở đây. Đẹp. Đây là của tôi. Vượt. Đây. Đặt mình.
Hay Geralt. Nổi tiếng đấy. Chuyên làm gì? Now, Ai kia? Đó. Nhà người ạ. Cả cái chi phí. Kìa cái cắt nhà. What have we here? The Tourney's champion. Ở đây cũng. Stomach growls like an angry wolf. Ủa. Tiền. Đồng đi giết Lads, I find your concern touching, I do. Yet I've long awaited this day. So, you must forgive me, but I shall go through with it as planned. Ah, it seems my guide has arrived. greetings. Greetings to you, White Wolf. Chó I trắng. presume you saw my notice? Anh đã thấy cái Foolish cái của tôi. question. You're here, Ủa, sao thus you must have seen anh đã ở it. đây. Đọc nó rồi. Forgive me, I should introduce myself. Count Belladar, a Belladar. great admirer of your deeds. Thanks. Buôn. Not something we Witchers hear often. But Count, sir, Nghe do tới. you mean to go off with just this Aye. Witcher? A right hardy Hey, fellow he is, no sure. ponce, I'm sure. But your expedition's too risky on Chọn the có thể làm whole. được mà. And not taking us with you's, pardon my saying it, right daft. You exaggerate, Vilmar. I believe I can manage to survive half a day without someone there to wipe me arse in my stead. My guards lament, Witcher, but you must forgive them. Now, to get down to brass tacks. As you've no doubt gleaned from the notice, I've a rather extraordinary proposition for you. Việc rất là cần nhờ anh. I'm a lover, Witcher, of nature. Kiểu A devotee nhân- of the wild. And Toussaint is home to several species not encountered elsewhere. phải là một quê hương. I'd like you to I- accompany me on an expedition whose aim is to preserve them. Cái vật đấy. Ah, yes. Naturally, you'll protect me should the need Thì anh bảo arise. vệ. Ê, My không. ever vigilant guards, see, will report any reckless behaviour to my wife if I get so much as a scratch. And then woe will be me. Bảo vệ đây. Chết mất. Need some details before I can say anything. Cần phải- Where are we going? What am I Biết chúng ta supposed phải to làm do gì. exactly? In the roundest terms, we shall admire the local flora and fauna. And while Đi we chụp do, ảnh. I might preserve a thing or two. Preserve? Of this device, see? Thiết bị này, a parasite anh thấy đấy. It, Thiết bị có it thể lưu giữ captures, được. likenesses. A parasesta what? It's like Là a cái- movable megascope, nó là cái capturing cái moments, kính transforming them into kính có thể di illusions chuyển được, Based upon which I lưu giữ then được các cái make hình a ảnh, painting. cử động. So, you want me with you, looking at animals Dạ, and anh muốn flowers tôi and- đi cùng với anh, Well, đi that's xem more or động less vật what it amounts và to, hoa ư. yes. Except như vậy you đấy. will first have to track down the creatures I Nhưng mà anh wish phải to tìm capture. cái loài cái vật đó để I tôi know chụp only lại. the very approximate locations of their habitats. Có những địa điểm cụ thể rồi. But, should any trouble arise, we'll have your sword at the ready, right? Tôi đã giải thích hết rồi thì anh vẫn sẽ giúp tôi chứ. Tiền đã. Pretty unusual contract. I couldn't agree more. Yes. And I'm prepared to pay a commensurately high fee.
Don't mind if we actually talk about exactly how high that'll be first, do you? Why ever would I? Thôi rào kéo dài. Giá min của mình là 200. Tối đa là 288. 250 đi. 240 đi. Sublime. Ok. Nhận kèo. Doesn't seem hard. Be glad to do something pleasant for a change. Sublime. Đi thôi, đi. Yes, let's. Tra cái map. Seems I got the map, so I'll lead. Dẫn đường. Em đâu gần hơn nhỉ? Wouldn't rather be out here with those guards of yours? You jest. It's deliverance to emerge from under their wings. Believe me, they're overprotective, oppressively so. I wish to admire the wildlife, preserve it, not watch them kill it in a fit of misguided fear for my life. What if the wildlife attacks us? Then we shall have no other recourse. I do not wish to be something supper to you, but as long as they remain calm, we've no need to provoke them. It's of the utmost importance to me, in fact. Chúng ta đi đưa ông này đi gọi là chụp ảnh. Map says there's some panthers around here. Ôi em bình tĩnh rồi. Cái mẹ đi anh ơi. Tí ra. Đây nó ở dưới này. Có 2 điểm. Hear that? Panthers. Nghe thấy chứ? Báo đen. Clearly your Vậy senses như are vậy. far more acute than mine. Anh có thể nghe xa hơn tôi rất là nhiều. Làm gì? Damn poachers. Snares. Looks like they were hoping for a bear. Panther got caught instead. Not a cub. Will you help the mother? Give it a shot. Gotta calm her first. Likely to lunge at us otherwise. Brilliant. You free. A superb image. Ta phải con báo này bị dẫm vào bẫy gấu, chúng ta phải làm cho nó bình tĩnh lại đã. Đại mê. Ok. Ta dùng phép cho con báo này bình tĩnh lại. Cái bẫy ra. Người nói chơi là người rất là máu lạnh, nhưng phải ngược lại rồi. Content you share my love for animals. Cứu con báo. Bẫy gấu. Ít xàm lại hết cả bẫy gấu đi. Đâu mẹ chạy vào phát trước mắt. Ok, là điểm tiếp theo. Got pretty broad interests for a man of the city. I suppose I dabble in my share of things. Wine, nature, painting. I imagine the life of a witcher must be rather more monotonous. With all due respect. It is. Never boring, though. I, for one, cannot fathom only ever consorting with the same creatures, day in and day out. Got a wife? Chúng ta tới một điểm rồi. Here có gì đó đào dưới đất. Centipedes, giant. Giết. Underground khổng tunnel lồ. burrowers. Đào hầm. Make a distinct sound. We can use that to track them. Theo đi theo. Ở đâu còn sâu? Ok, bye bye. Nghe ổn là được đúng không anh? Sounds Ổn không? loud and clear here. Must be near the nest. We're here. Well, this vantage point's no good. I shan't capture a good image from here. All right, wait. We'll find you a better spot that's safe too. Tread lightly. Giant centipedes sense the softest sounds, the lightest vibrations. You wake one up,
it wakes up angry. Tìm nơi có view tốt à? Lên đây xem nào. Here, maybe. Distance seems right. Light's not bad either. Yes, this will work Trên perfect. này thì ánh sáng rất là tốt, an toàn. Không, lên đây đi. Đây tôi xuống tôi chiến nó cho. Can you lure them out? Give me a minute. Need to think. Vibrations. Gotta send some through the ground. I'll try tossing a bomb or casting a sign. You watch out. Don't get any closer. Phá cái cổ này đi. Ném quả bom xuống. Té. Ui xồi ôi. Excellent day for capturing. Một con rết. Nè. Mày. Ô, tổ sư đi chụp ảnh phát. Disturb them enough. Nè. Đâu rồi? Vẫn ở dưới đất. Không lên nữa à? Chạy về chỗ thằng cha này. Thank you. Truly magnificent that was. We can move on now. Đi địa điểm khác. Exhilarating. Positively exhilarating. Thank you. I've one more request. Local peacocks performing their mating ritual. I'd love to see that. Apparently, a flock dwells not far from here. We can go. Just don't count on peeping at them. Oh, What did you have? my thoughts were more along the lines of... Splendid. Consider me content. All right. Let's go find some peacocks. Đi tìm mấy con công. I was wondering, why peacocks? My Con gái tôi. daughter is rather fond of them. There will be a treat for her. Quả là con gái. We're close. Eyes in the back of your head. Hear that? They're calling to each other. Fabulous. We're getting close. Oh, that's lovely. Now, if they could just splay the tails. See what I can do. Find a good spot. Bây giờ phải dụ nào cho. Ready? Giờ. Use your magic, Witcher. Đuôi ra. Nha. Oh, this'll be a masterpiece. Smile, please. Hey. Giant centipedes. Damn it. Where did they come from? Must have followed us. Get back. 50. Ah, Geralt, save me.
All over now. That was tense. I believe I've had my fill of excitement for today. What a wonderful adventure. Get everything you wanted? Yes. In that case, time to get back to your camp. Cái trại của anh nào? Returning your lord to you, safe and sound. You've our gratitude, Master. You see, lads, there was nothing to fear. Thank you, Witcher, for looking after our day count. Seems the jaunt did 'em wonders. Breathed some new life into 'em. Wait here a moment. What? Tiền cho anh. New life? He was feeling down? Made no mention, did he? 10 years back, his last, Clarissa's her name, took a spill off her horse. Been bedridden ever since. Cannot walk of her own. She'd been the life of the house before the calamity. A merry sprite what filled every corner with joy. Count would oft take her out on trips. She loved animals too. Excursions he makes now, or rather, paintings he brings home. They's her only window on the wider world. Sorry to make you wait. I was dead chuffed to be able to observe you in action. To confirm for myself there that the tales about you were not exaggerated in the slightest. You showed discipline, reliability, responsibility. I dare say you'd make the ideal business associate. It's a shame you've no interest in the wine trade. One day, maybe. Your reward. Use it well. Thanks. I've one other matter I wish to broach. In a few days' time, I shall exhibit my work for some friends, my coterie, so to speak. Would you come by? Why not, if I'm in the area? Splendid. In that case, I shall see you at my lodgings. I'm still... I'll be by. See ya.